Tương ớt chiên xù cay gấp đôi mới. Vạn món ngon buông vị. Toàn thể quý vị khán giả thân thương đang đến với chương trình Chọn Ai Đây. Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện và được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút tối chủ nhật hàng tuần trên HTV7. Sau một tuần làm việc mệt mỏi, nhiều căng thẳng thì tối chủ nhật chúng ta ngồi trước màn ảnh nhỏ cùng xem các nghệ sĩ họ sẽ xử lý như thế nào về những câu hỏi khó để đưa ra một cái quyết định đúng đắn. Và ngay bây giờ xin giới thiệu cặp đôi đầu tiên của chương trình chúng ta, đó chính là cặp đôi tiếp theo, đó là Harry Bon và Will. Và xin giới thiệu Khả Như và Mạc Đăng Khoa. Ủa gì vậy? Trời đất ơi, đi lên rồi anh ạ. Thôi lên thôi chị ơi. Võ Hoàng Yên. Cái gì vậy? Ê, ê, ê. Ê. Trời ơi, mà khỏe dữ vậy. Buka và Espinosa. Cho anh chào với anh chứ. Thưa quý vị, chúng tôi thấy là cặp đôi mặc đồ mà rất là trùng khớp với nhau. Về áo dài đó là Khả Như và Mạc Văn Khoa. Wow. Thì mọi người thấy giống cặp đôi gì ạ? Giống múa đám cưới á, khi mà dầm để. Hồi nãy như anh Giang, anh thấy em với Khoa mặc đồ giống cô dâu chú rể không? Nói không, ba má cô dâu chú rể thì được. Ông xui đang nói với bà xui. Dâu giới về hiền xưng lứa lại mình hát dài dài được không? Hát dài dài nó đã hát. Biết sao không? Tại cái tầng này của em á, cái tầng nó thấp thấp á. Lúc nó vô họp nhóm á là nó mọi người ơi, mốt hả mình làm gì hỗ trợ mình với. Bắt nhịp xong người ta hỗ trợ cái thả ngang thả lửng. Rồi mốt ai mà giúp đỡ nữa. Ai mà hỗ trợ nữa. Hát lại đàng hoàng coi. Hát lại đàng hoàng ta hỗ trợ cho. Bây giờ nhắc dùm 4 chữ sau nè, tại không thuộc. Không thuộc thì bớt mồi lại. Không thuộc thì bớt mồi lại. Không thuộc thì bớt mồi lại. Anh làm gì hung dữ vậy? Đâu, hát lại coi. Chén rượu này tôi sẽ giúp đàn trai 2 bài vô. Chén rượu này tôi sẽ giúp làng trai. Chén thứ 2 tôi xin chúc cho đàn bà. Này anh Tám, anh nhìn chi mà chị sao? Này cô Tám cùng vô ly cái. Múa luôn rồi. Em đừng có múa, em muốn không ra phi công. Ra cái khác kỳ lắm. Bây giờ nhìn Mạc Văn Khoa nè, nó giống hình ảnh ngày xưa đó, con của mấy ông hội đồng. Ngày hôm nay là tất cả xuất hiện là cặp đôi, chỉ có mình Yến là đi một mình nè. Hôm nay là con sen anh ơi, anh nhìn thấy không, nhà giàu quá trời giàu. Đúng rồi, vô đây nè, con sen nè, đúng rồi. Nhưng mà con sen là chuyện ngày xưa, em bán đất được nhiều tiền em lên đây em ở. Yến là con su á, chứ không phải con sen. Con su không gì ba? Su lắm, nhìn mặt xui thì sao? Coi lại cái mặt mình đi nói chuyện ta nghe. Nó coi lại cái mặt em mới nhớ. Anh Hồ Quang Hiếu, hồi buổi trước ngồi đây anh nói là nhìn lên trên này khủng khiếp lắm. Tôi thấy cái gì bự bự mở ra mở vô á. Bây giờ em mới cảm nhận được cái cảm giác của anh Hồ Quang Hiếu, đúng khủng khiếp này. Có cái gì đó bự bự mà nó cứ mở ra mở vô. Bự mà nó cứ mở ra mở vô. Trời ơi. Nói chuyện khép cái miệng lại được không ạ? Ngày hôm nay cũng như cũ, chúng ta sẽ chào đón những vị khách mời là những người không làm trong nghệ thuật, hoặc là có một tí
rành về nghệ thuật. Họ đến đây vì niềm yêu thích chương trình. Nhiệm vụ của chúng ta là trả lời câu nào biết trả lời biết, không biết thì trả lời không biết, để cho người ta tin, người ta chọn, để người ta có phần quà mang về. Ngày hôm nay sẽ có 2 cặp chơi. Cặp đầu tiên mời xuất hiện. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu trước nào. Dạ, con chào chú Trần Giang. Xin chào các anh chị trai xinh gái đẹp của chung cư Chọn Ai Đây ạ. Em chào các khán giả đang có mặt trong trường quay cũng như đang xem đài. Em tên là Phạm Trần Huỳnh Diệu, hiện đang là học sinh và vận động viên tại trường năng khiếu thể dục thể thao tỉnh Đắk Lắk. Mình là chơi môn nào? Dạ, võ cổ truyền ạ. Rồi mình có đi thi đấu gì chưa? Dạ rồi ạ. Có giải thưởng gì không con gái? Con được một cái huy chương đồng quốc gia rồi ạ. Rồi, anh không tin, anh muốn thách đấu với em. Ghê vậy. Mời anh. Mời anh. Đúng không ạ? Dạ đi xuống em. Trước khi em thách đấu anh sẽ nói về cái bộ môn này. Võ cổ truyền của em này học là một môn võ cổ truyền mới lạ, chỉ đánh vào đối thủ mà không đánh tưng tay hay gì, đánh vô miệng thôi. Xưng livestream được ạ. Hư cái miệng livestream được nha. Không, bỏ. Rồi mời bạn trai giới thiệu nào. Dạ, chào chú Giang ạ. Cháu em chào anh chị ạ. Dạ, em chào khán giả, chào mọi người ạ. Dạ, cháu tên là Hải Vót ạ. Dạ, Hải Vót. Vót tập Vót. Hót vãi ạ. Hót vãi ạ. Đấy là hót vải đó. Dạ. Hải Vót. Hot vải à, là hot. Anh tên là Hải, nickname là Hải Vót, đọc được là hót vải. Vót là bay cao lên bầu trời. Vót là Vót chatbot đấy, chatbot. Dạ vâng ạ. Dạ, hiện tại thì cháu đang là làm diễn viên trẻ. Cháu sinh sống tại Thái Bình ạ. Dạ, công việc chính thì ở nhà phụ gia đình buôn bán ạ. Mình là học diễn viên ở đâu? Dạ, cháu học ở sân khấu kịch Hồng Vân ạ. Hôm nay đến đây đi quay phải chiến thắng. Có xô. Để kiếm tiền, tại đầu tư quần áo là hết cái thua hết cái 4 triệu rồi. Mới mua qua giá vẫn còn. Đây này cháu Dạ, để đây. em nói xong á, nghệ sĩ không ai sợ em chọn chúng luôn, áp lực. Bây giờ vậy, mời hai bạn qua tôi xì. 2, 3. Sao không ra thẳng cái tay ra? Ủa, hoài luôn. Hoài luôn. Cháu chơi trước có luôn. tập trước không? Cháu hy sinh. Chơi trước và hy sinh. Chơi trước được lợi mà. Chơi trước hay thua? Đâu có, chơi trước lợi thế chứ. Thế thì thôi Quả tôi biết. xì đi. Thắng rồi đó, được quyền chơi trước. Cháu chọn nguyên nhân làm cháu sửa lỗi. Lê Dương Vũ Lâm được chọn. Thưa quý vị, vòng đầu tiên xin phép được bắt đầu. Lê Dương Vũ Lâm, trời ơi, Dễ không anh? Dễ không? quá đơn giản. Mời câu hỏi. Chuyên môn. Hỏi về sửa mũi thôi. Phong thủy. Trên cơ thể của chúng ta, nhóm cơ của bộ phận nào hoạt động không biết mệt mỏi? Quá đơn giản luôn. Của chúng ta là nói chung chứ phải riêng em là cái cặp môi là anh biết Đúng rồi. rồi, cặp môi em nói ngày nói đêm. Thấy em nói yên thuyên nói không bao giờ mỏi. Đối với những người cách quốc nghề mẫu như Võ Hoàng Yến thì đôi chân đi hoài sẽ không mỏi, bởi vì cái đó là cái nghề đặc thù của họ. Trên cơ thể chúng ta, cái cơ nào mà làm việc riết là không mỏi đó chính là cái bao tử. Bao tử em ngủ nó cũng bóp, thấy không? Mới để là nó bóp, đến khi mà mình liệm dần là cái bao tử vẫn còn bóp. Em nghĩ là con tim chứ. Anh ơi, rồi mấy bữa em bị đau bụng á, nó cũng mệt á, nó mới đau á. Bao tử chỉ làm việc lúc mình ăn quá no hay là em ăn thức ăn vô thôi. Đúng rồi mà. Nó bóp liên tục đúng không? Đúng, những lúc mà em đau bụng, em đầy hơi thì em cũng mệt á. À, Dạ. vậy con tim. Con tim nha. Con tim hợp lý không? Con tim hợp lý Có không? mệt tim, có mệt tim. Tại vì Con tim có mệt, tại vì anh chạy nhiều anh sẽ bị tăng cái tần suất lên. Vậy là bộ não. Mệt tim đúng Bộ không? não không mệt. Có nhức đầu mệt. Nhức đầu đó. Như Bây giờ chắc não kia không mệt rất mệt. Câu này của em mọi người à. Câu này của em mọi người à. Dạ, trả lời đi. Cái lỗ mũi lắm rồi. Ở trong Nhanh Như Chớp một cái câu rất là hay là con gì đập thì sống mà ngưng đập thì chết. Đấy là con tim. Vậy nó hoạt động liên tục và nó không bao giờ biết mỏi mệt. Nó nói trời tôi mỏi tim quá, không bao giờ mỏi tim quá. Chính vì vậy cái câu chốt là cơ tim. Cơ tim. Là con tim đúng không? Cơ tim hoạt động liên tục không mỏi. Tin hay không?
là cái bao tử em ngủ nó cũng bóp, thấy không? Mới để là nó bóp, đến khi mà mình liệm dần là cái bao tử vẫn còn bóp. Em nghĩ là con tim chứ. Chính vì vậy cái câu chốt là cơ tim. Tin hay không? Năm, Cháu 4, Động lực của em đó. 3, không tin đâu à? không tin. Hồi nãy anh mới bảo cái bao tử xong giờ anh lại bảo con tim, anh không thật thà. Anh không thật thà. Anh không thật thà. Nhiều người bị bệnh tim thì nó sẽ phải mệt ạ. Anh sai rồi. Ê cái mũi á, Mạnh dạn cái phải cơ có mũi mũi đâu nha. có mệt Dù đâu. sữa hay không nó vẫn không bao giờ mệt. Đúng rồi. Hợp lý. Đúng rồi, dạ đúng rồi ạ. Không tin Lê Dương Bảo Lâm. Đáp án con tim là không chính xác. Theo bạn nghĩ là vậy, đúng không? Có đáp án không? Cái mũi ạ. Tại vì là cái mũi thì nó sẽ để im như thế này, nó đâu có phải làm gì đâu ạ. Những lúc sổ mũi thì sao? Đúng rồi, hít không nổi. Khẹt. Và lựa chọn không tin Lê Dương Bảo Lâm là sự lựa chọn Không chính xác. chính xác. Đó chính là cái lưỡi. Ôi trời. Vậy hả? Mỏi dư. Có mỏi nha. Lưỡi được tạo thành từ 8 loại cơ khác nhau, quấn vào nhau tạo ra một ma trận linh động, giống với vòi voi, gọi là cơ thủy tĩnh. Và cơ lưỡi là những cơ duy nhất của cơ thể con người hoạt động độc lập với bộ xương. Ủa em thấy lưỡi mỏi mà anh. Có nhiều cái là mình cái lưỡi mỏi lắm. Không, thật ra nhiều khi là mình mỏi hàm. Mình mỏi cái hai cái bên Mình đây mỏi nè. cái hàm á chứ mình Chứ không phải là mỏi lưỡi. Lè lưỡi ra đá Lưỡi là- hoài rồi mỏi không? Mỏi nha. Ý hỏi Nguyên. Anh cứ Mà bắt gì? Mà bắt gì? Là ý là- Mà ý- bắt gì chị phải đá cái lưỡi hoài cho nó mỏi. Không mỏi nha. Lê gì ạ? Có giọng lê gì? Thì đó lê gì đó anh. Đúng không? Chim lê lê nó cũng lê lê. Một dấu A. Đầu tiên xin chúc mừng. Dạ chào. Rồi bây giờ Duy Hiểu nào. Con sẽ chọn chàng phi công ạ. ST. Anh phi công ạ. Câu hỏi dành cho ST. Cần hỗ trợ với Ti ơi. Dạ cần ạ. Cần nha mọi người. Cả chung cư ạ. Ok. Trời ơi, câu này dễ ẹt. Nhiều khi mình không cần ST giúp đỡ luôn. Bộ phim Hollywood nào đã đạt doanh thu phòng vé cao nhất mọi thời đại? Cái này thì chắc nhiều người biết nè. Dễ ẹt. Doraemon ạ. À đi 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 ta ta đi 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 đi. Doraemon ơi, có phải là mình đạt doanh thu cao nhất thế giới hay không? Dạ đúng rồi đó, Nobita à. À mọi người ơi, hỗ trợ thuốc cho thằng bé đi à. Phi công bay Nhật về lại Mỹ đi chứ Hollywood Tại mà. sao là Hollywood mà? Hollywood bé ơi. Hollywood đi đâu xa Anh xôi ơi, quá vậy? anh bay lộn nước rồi bay về đi anh. Bay về Đúng nha. rồi. Bay về nha. Hollywood thì ST nghĩ rằng là bộ phim Cuốn theo chiều gió. Gone with the Wind. Mặc dù có rất là nhiều bộ phim gần đây như là Avatar nè, rồi Avenger thì có rất là nhiều doanh thu cao, nhưng mà ST nghĩ rằng là bộ phim Cuốn theo chiều gió vẫn là một bộ phim mà chưa có ai vượt qua doanh số đó. Gone with the Wind. Đúng rồi đó. Xin hỏi gái tin hay không? Tên. Bộ phim Hollywood nào đã đạt doanh thu phòng vé cao nhất mọi thời đại? Doraemon ạ. Hollywood bé ơi. Hollywood thì ST nghĩ rằng là bộ phim Cuốn theo chiều gió. Gái tin hay không? Con Tin đi em. tin Không tin. Không tin rõ ta đã rồi không tin. Vì sao? cái bộ phim này thật sự con chưa nghe tên luôn ạ. Có phim đó em là Tên tiếng Anh là Gone with the Wind, là cuốn theo Có chiều chuyện gió. á. Phim nổi tiếng rất là nổi tiếng luôn. có chuyện luôn. Chắc cái Doanh thu lứa- nó có cao lứa bé không? chưa Thì biết coi. doanh thu có cao không? Không biết nhưng mà có phim đó nghe. Vì bạn đã trẻ mà với lại không làm Chưa bên coi mảng nghệ thuật đâu. nên không biết. Rồi, không tin ST. Vậy theo bạn nghĩ là phim gì bạn biết không? Dạ không ạ. Không nghĩ luôn hả? Không nghĩ luôn. Và sự lựa chọn không tin ST về một bộ phim của Hollywood doanh thu cao nhất mọi thời đại. Sự lựa chọn không tin là sự lựa chọn chính xác. Chính xác. Ai biết?
Endgame đúng không? Em cũng nghe lời Exactly, thật. Endgame. Avengers Endgame đã thu về 2,797 tỷ USD vào năm ngoái, vượt qua Avatar. Avatar mang về là 2.788 tỷ USD. Chúc mừng em. Rồi, một dấu ít xuất hiện, xin chúc mừng. Tiếp tục, Hải. Chọn anh Khoa trước, tại em mất tiền với anh Khoa nhiều rồi. Ủa sao vậy em? Em ăn bún với anh nhiều ạ. Em ăn lấy đọc nhiều hả? Dạ, Rồi nhiều với ạ. tinh thần khách hàng là thượng đế, Dạ. em cứ tin anh nhá. Em cứ tin anh nhá. Câu hỏi dành cho Mạc Văn Khoa. Con gì lúc mới sinh ra là giống cái, khi lớn lên có thể thành giống đực? Trời ơi. Dễ quá. Trời ơi. Dễ quá. Kính thưa người chơi, kính thưa quý vị khán giả, đây là những lời từ trong ruột gan của anh ra. Đó chính là con vợ ạ. Cái gì? Con vợ hả? Con vợ hả? Sao vợ? Vợ em. Vợ em sao nè? Lúc mới yêu nhau thùy mị nết na, nhưng tới bây giờ cô ấy là người chồng, còn em là người vợ. Mỗi lần đi về nhà là phải đi nhẹ nói khẽ cười duyên. Và không chỉ nhà em đâu, nhà anh Lâm nữa. Nhà anh Lâm nữa. Hôm bữa em qua nhà anh chơi, Quỳnh Quỳnh đang bổ củi ngoài sân. Dạ. Còn anh Lâm là đang đánh son môi trên phòng ngủ. Bởi vậy là mình cảm nhận được á, là phụ nữ ấy, sau này ấy, càng ngày càng có nét đàn ông. Nhưng đó chỉ là gia đình anh thôi. Còn cái con mà mới đẻ ra mà là nữ ấy, mà lớn lên thành nam ấy, đó chính là con lươn. Con lươn. Con lương. Con lương à? Con lươn. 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 Anh có thể giải thích thật thà tí nữa không? Giải thích thật thà tí nữa không ạ? Em thử đi ra ngoài chợ bán cho con 1 ký lươn đực cơ, xem là bà bán lươn bà nói cái gì. Làm sao mà em phân biệt được cái? Bởi vì là hồi nhỏ lớn lên nó sẽ bị biến hóa giới tính. Lên nó sẽ bị biến hóa giới tính. Em yên tâm đi. Nghe thuyết phục lắm đó em. Thuyết phục lắm em. Em tin anh hàng là thượng đế vậy mà. Hot vải. Có tin Mạc Văn Khoa hay không? Cháu tin anh Khoa ạ. Dạ. Tin. Còn thấy sao? Mọi người cứ Đúng mà. Tại sao? cứ Sao phải biết? phân vân thế gì. Em đoán ạ. Bây giờ đơn giản anh ra ngoài chợ bán cho con 1 ký lương đực, không bao giờ anh bán được hết á. Bởi vì lớn lên nó giống nhau hết, nó bị chuyển đổi giới tính hết à. Tin anh không? Em tin nhưng mà tại vì tin là tại vì em Bây giờ quý anh nói thôi. sai là em không còn ăn bún đậu quán nhà anh nữa, tội gì anh phải nói sai. Anh ơi không sao đâu, anh nói sai này không ăn nữa thì em ăn cho ạ. Hợp lý. Có ai biết về thông tin này không? Tin Con anh lương đi. á, hình như theo em biết nó là lưỡng tính. Con lương lượng tính đúng Tính ạ. rồi. Nhưng mà em không biết là lúc nó mới sinh ra là nó là đực hay là cái thôi. Mới sinh ra là cái, sau một thời gian. Nhưng mà như người ta dựa vô cái gì người ta phân tích chuyện mà nó thành con cái con đực. Cái này em đọc được, bây giờ chỉ gõ Google, chỉ gõ những con vật, nó có 10 con vật Biết lận. là con cá hề á. Em tin anh Khoa không dám nói dối với em đâu. Vấn đề là không phải là anh Khoa nói dối là không nói dối, vấn đề là cái biết đó hay anh không? Khoa biết hay không thôi. Nhưng mà có phải là hôm nay là dẫn gia đình tới là chỉ để cổ vũ không, đúng không? Thiết đông lắm anh ạ. Kìa chú em bố em Cổ kìa. vũ. Rồi. Không, em nhớ lại rồi ạ. Cái gì? Nhớ lại Con gì? ạ? Anh chợt nhớ lại. À Thật ra không phải con lươn đâu. dạ. Cái con biến đổi giới tính ấy là con cá rô phi. Cá rô phi. Cái gì? Cá rô phi. Sai. Không tin. Em này không tin anh hả? Em ngày xưa em đi câu cá rất nhiều. Con cá rô ấy nó có con rô đực với rô cái. Đúng. Con lương vẫn con lương đực lương cái, cá rô vẫn có cá rô đực con cái, thì con cái là tự động đực mà ra, con đực tự cái mà quá. Em biết rô phi đơn tính chưa? Chưa. Thì bây giờ đó, tại sao người ta gọi là rô phi đơn tính mà người ta gọi là rô phi đực, rô phi cái? Tại sao? Em phải hả? Tại vì hồi bé, hồi mới đẻ ra là con cái, lên nó thành con đực, gọi là rô phi đơn tính. Đáp án cuối cùng là Con cá rô phi ạ. tin hay không? Nó không tin là anh lươn lẹo lắm. Anh vừa bảo con lươn lẹo không nào. Thì người ta đưa cho 2 option có quyền chọn rồi, nhưng mà thực ra là con gì? Con lươn ạ. Con lương đáp án cuối cùng. Lương lẹo. Con lươn là đáp án cuối cùng ạ. Lương Tin hay lẹo không? nha. Cái đó có sự lương lẹo trên này. 4 3 2 1. Tin. Tin. Và con lương là sự lựa chọn của Mạc Văn Khoa. Hải tin. Và đây là một sự lựa chọn chính xác. Thế phải bảo là khách hàng
là thượng đế mà. Đặc tính này của lương được các nhà khoa học gọi là đảo ngược giống. Lương cái sau một lần đẻ, buồng trứng sẽ chuyển hóa thành tinh hoàng, từ giống cái trở thành giống đực, vĩnh viễn không đẻ trứng nữa. Kỳ diệu Mọi người. quá vậy. Hay quá à, tự nhiên đẻ xong cái chuyển giới luôn rồi trời. Mà không mất tiền gặp bác sĩ thẩm mỹ. Sướng vậy trời. Hay quá. vậy trời. Nhưng mà nó con lương được trải nghiệm nhiều thứ. Ủa nhưng mà khi mà con lương đực đẻ ra thì suốt đời là đực hả anh? Anh cũng biết. Nói chung là kiến thức là muôn vàng, nhiều lắm. Mỗi ngày mình học một điều mới mẻ. Một dấu O nữa cho Hải, xin chúc mừng. Trời. Chỉ một lối đi. Chị phải chọn chị rồi. Dạ, con xin chọn chị Lý Nhã Kỳ ạ. Lê Nhã Kỳ. Cụ bà Robina 99 tuổi đã lập kỷ lục Guinness người lớn tuổi nhất lái cái gì? A. Máy bay, B. Xe lửa và C là xe phân khối lớn 1.200 phân khối. Không là gì? Là máy bay. 99 tuổi anh. Thật ra là năm ngoái của bà là đạt kỷ lục lái máy bay. Nhưng năm nay cái người mà đạt kỷ lục lái máy bay là chị rồi. Thôi. Không, chị ta lái chị. Chị là máy bay mà. Chị là máy lái. bay, người Chị ta lái lái mà. chị. Chị thích lái. Chị tự lái chị. Không, khó quá à. Thôi đi về đi em. Thôi đi về. Cái gì vậy Trả lời chị? đi rồi về. Sao mà đụng tới Lý Nhã Kỳ là đi về vậy? Hỏi khó chỉ về đó anh. Ủa em thực ra là em cũng đâu cần chơi chương trình này lắm đâu. Về chị nhận em làm bảo vệ cho chị. Thôi đi về. Về đây. Em nghĩ là cái xe phân khối lớn là hợp lý nhất. Không, em nghĩ là xe lửa nó dễ leo hơn. Một cụ bà mà ngồi bây giờ leo lên một chiếc xe mô tô leo sao được? Theo như em á, lái máy bay là cái chuyện cũng hơi khó. Đúng. Lái xe lửa thì em thấy nó cũng không hợp lý. Em thấy Đúng. lái xe phân khối lớn là nó hợp lý nhất. Đúng, đúng. Là tại vì thường á những người già á, họ sẽ không lái xe phân khối lớn nổi. Là tại vì thứ nhất xe phân khối lớn nó nặng, thứ hai là họ không có sức chịu được gió có thể bay xương của họ đi. Trời ơi, gió bay xương luôn kìa. Đấy là ốm rồi, già yếu ốm nó sẽ bay đi. Cho nên là muốn lập kỷ lục thì mình phải làm cái gì đó khó. Lái xe Lái lửa. xe phân khối lớn. Không, xe lửa dễ ngồi nè. Xe lửa lên ngồi chỉ lái một đường thẳng thôi. Xe lửa nhiều khi không cần lái nó cũng chạy đúng đường ray. Mình có kinh nghiệm là mình chỉ cần lên thôi, mình độ tuổi nào mình cũng có thể làm được. Em nhiều khi là lái trực thăng cũng được mà. Rồi, Nên là đáp án bỏ cuối đi. cùng là Phân khối lớn. tin hay không? Chung cư bấn loạn quá, nhỏ Em xỉu đừng luôn. lo, nếu chị có sai chị cũng bồi thường tổn thương cho em. Thật ra là năm ngoái của bà là đạt kỷ lục lái máy bay. Em nghĩ là cái xe phân khối lớn là hợp lý nhất. Không, em nghĩ là xe lửa nó dễ leo hơn. Rồi, đáp án cuối cùng là Phân khối lớn. tin hay không? Em tin chị. Tin. Ồ, vậy là tin gì? Nếu chính xác thì mình có một dấu. Nếu không chính xác thì cơ hội sẽ đến với Hải. Hải sẽ trả lời ngay tại đó một câu hỏi khác. Và sự lựa chọn này là một sự lựa chọn. Không chính xác. Bye bye. Trời ơi, cái shop nhà mình sao lại hại con bé? Chị không biết gì luôn em. Chị thiệt luôn á, chị xin lỗi. Chị không biết gì luôn em. Chị thiệt luôn á, chị xin lỗi. Chị xin lỗi. Ngày 29 tháng 7, UBI đưa tin của bà 99 tuổi Robina Asti đã được tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới công nhận là người hướng dẫn lái máy bay Thấy chưa? lớn Thấy tuổi chưa? nhất thế giới Thấy và chưa? cũng là phi công lớn tuổi nhất. Hay quá. Chào tay cho bà. Lái máy bay. Như vậy là cơ hội đến với Hải để kết thúc vòng đấu này tại vị trí của Lý Nhã Kỳ. Em trả lời đúng là em chiến thắng á. Cố lên Hải ơi, quay xe em ơi. Thành phần chủ yếu cấu tạo nên sao chổi là gì? Dễ. Sao chổi thì chủ yếu cấu tạo lên bằng lông. Không, lông gà. Lông gà. Lộn rồi. Cái đó là cái chổi chứ phải sao? Bằng kim cương đó chị. Kim cương. Chị Kỳ, có ai bán cho chị một viên kim cương đến từ sao chổi chưa? Chưa em. Vậy chưa chắc là trên đó có kim cương. Tại vì chị Lý Nhã Kỳ kim cương ở nơi nào cũng có hết. Đúng. Giờ Ai biết? sao? Mọi Ai người biết? nè, tham gia cho mấy bé coi nè. Sao chổi được hình thành từ đất đá. Không, em nghĩ là sao chổi là cái sao mà mình thấy sáng lúc mà Xẹt qua xẹt lại. Sao chổi là cái sao mà xuống đó. thì những cái sao mà xẹt ngang như vậy, những cái có luồng sáng như vậy nó không thể nào hình thành bằng đất đá được. Đất đá nó kéo ngang cái là tối hù. Cái này phải làm bằng băng. Trên đó chắc toàn titan và kim loại thôi. Không, còn sao chổi có thể được hình thành từ bụi thiên thạch nha.
Lý Gia Kỳ lựa chọn một đáp án cuối cùng. Chị nghĩ là bằng đất đá. Đất Đất đá. Tin hay không? Sao chổi được hình thành từ đất đá. Cái này phải là bằng băng. Trên đó chắc toàn titan và kim loại thôi. Chị nghĩ là bằng đất đá. Tin hay không? Cháu không tin ạ. Không tin. Nếu em là em sẽ chọn cái gì? Cháu cũng biết nhưng mà cháu nghĩ là các ngôi sao tạo lại với nhau ạ. Và lựa chọn không tin là lựa chọn chính xác. Trời ơi. Sao chổi là một thiên thể gần giống một tiểu hành tinh nhưng không cấu tạo nhiều từ đất đá mà chủ yếu là từ băng. Hàng xóm tôi sáng dạ quá. Từ băng á. Người ta gọi sao băng. Chị nói đúng á. Gọi sao băng? Gọi sao băng. Buka chưa? đã trả lời chính xác. Một hàng ngang đã được hình thành, một người ở lại và một người ra về. Là ngày không may mắn con nhỉ? Dạ dạ. Buồn ai trong đây không? Có thể chú mời xuống đây để con vợt một đường. Dạ không ạ. Em có muốn tỉ thí với ai không? Anh Dương Lâm ạ. Ủng hộ nè. Rồi ra đi em ạ. Nhạc drama. Kèm cổ. Hù cái là thấy né không được rồi kìa. Né cái mũi, né cái mũi, né cái mũi ra nha. Cái miệng Né cái miệng ra đó em, né cái miệng ra. Lé cái hàm răng giùm chị luôn. Thôi em biểu diễn quyền đi. Em tự biểu diễn quyền của em đi. Whitney. Bay ra té luôn. Nhỏ em giật luôn, em giật luôn. Đó, đi rồi. Quá. Trơn trơn. Cảm ơn em rồi. Như vậy là Duy Hải tiếp tục đi vào vòng trong. Huyền Diệu dừng lại với phần thưởng là 4 triệu đồng từ ban tổ chức. Và chúc cho hai bạn nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống. Thưa quý vị, như vậy là cặp đầu tiên đã có người chiến thắng đang chờ đợi bên trong để gặp gỡ người chiến thắng ở cặp thứ hai. Và cặp thứ hai họ là ai? Mời quý vị theo dõi ngay sau đây. Mời bạn gái giới thiệu nào. Dạ con chào chú Trường Giang cũng như là tất cả các anh chị ở chung cư cũng như là tất cả các khán giả. Em tên là Hạ Long. Wow, tên đẹp nhờ. Em hỏi gì? Hỏi Vịnh á. Dạ em họ Nguyễn Nguyễn Long Hạ Long đẹp nhờ. Rồi mình học sinh viên năm mấy? Dạ hiện tại thì con là sinh viên năm 3 của trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch ạ. Chuyên ngành của mình là gì? Dạ con học về bác sĩ đa khoa ạ. Bác sĩ đa khoa. Thì mình học được tất cả xem là bao nhiêu năm tất cả? Dạ tổng cộng là 6 năm thì hiện tại là con đang học năm 3 ạ. Nửa đường hưng phấn rồi. Dạ đúng rồi. Chúc cho cái việc học mình nó suôn sẻ ha. Dạ em cảm ơn chú. Thì theo con mắt nhìn sơ qua thì ở đây ai bệnh nặng? Anh nói gì ghê vậy? Mình có khám về thần kinh không bác? Dạ cũng có ạ. Làm mà tranh thủ em, tranh thủ chở Lý Gia Kỳ đi giùm anh. Ủa vậy hả? Còn bạn trai Em chào anh Trường giới thiệu Giang. nào? Em tên Khánh, hiện tại thì em đang kinh doanh và em là cựu lính quân y ạ. Em là đi bộ đội ạ. Mới bộ đội về. Chú bộ đội quân y nha. Hiện tại thì em đang đau giọng nên là hy vọng khán giả và anh chị nghệ sĩ giúp đỡ cho em ạ. Có bác sĩ khám luôn ạ. Đa khoa kế bên kìa. Mình là bây giờ là mình là đi bộ đội về là mình làm gì? Dạ vâng, hiện tại thì em đang kinh doanh ạ. Kinh doanh gì? Em kinh doanh mỹ phẩm ở trên mạng. Bán hình thức nào? Livestream hay sao? Dạ, không, em vừa bán online và vừa bán offline ạ. Công ty của mình hả? Dạ, Công ty riêng hả? là công ty của ông ngoại cùng người anh của em ạ. Nói chung là đang hợp tác cùng người anh bán một loại Dạ, mỹ vâng. phẩm cho nam hay cho nữ? Dạ, cho cả nam và nữ ạ. Chúc cho công việc ngày càng tốt đẹp. Em cảm ơn ạ. Bây giờ ai sẽ là người chơi trước?
Em nhường cho bạn gái. Rồi, Hạ Long sẽ người chơi trước. Dạ, em xin phép được chọn một chị mà em thích từ mùa đầu rồi ạ. Đó là chị Buka. Wow. Cảm ơn em. Ủa coi đầu thích. Anh làm gì thở dài vậy nha. Anh thấy tương lai bé mờ mịt quá. Không sao, hãy tin chị. Vòng 2 bắt đầu. Câu hỏi dành cho Buka. Trong MV Sao Anh Chưa Về Nhà, trời ơi, của Ami, chàng hoàng tử của Ami đang đi đâu? Đi lái taxi. Tại vì trong MV đó có đoạn là mọi người có nhớ không? Em có biết MV đó không? Dạ biết à. Đó, có cái đoạn là anh taxi ơi, mới đi ra ngoài có 20 phút mà hắt xì hơi, em đăng xa set, em up story, đúng không? hay quá, Dạ. bé này duyên dáng. Em nói em nhớ anh taxi nè, là có nghĩa là anh đi ra Ricky taxi. Star. Dạ, Ricky Star. Ricky Star. Nhưng mà tại vì trong MV đó không có bối cảnh hiện đại. MV đó là hơi thần thoại chút xíu, hơi cổ tích tí xíu, thì mình ủn chiếc taxi vô thì nó không hợp cho lắm. Ủn chứ taxi vô là sao? Là ý là chạy ủn vô á. Vậy thì bây giờ mình ịn ra đi ra. Dạ, mình ịn chiếc taxi ra, mình sẽ thế cái chuyện khác vô. Trong đó là chị nhớ là cái anh đó, anh hoàng tử á, ảnh dắt một chú ngựa, dắt ngựa đi vòng vòng. Dắt ngựa đi vòng vòng. Dạ. Dắt ngựa vòng vòng có gì đâu mà ngóng trong. Em tự phân tích đi, đâu cần ngóng trong đâu. Em có coi MV chưa? Dạ rồi. Em thấy anh hoàng tử dắt ngựa đi vòng vòng đúng không? Đi vô rừng. Dạ. Đúng rồi. Xong rồi bị thổ dân bắt, nhốt trói anh lại. Nhưng mà quan trọng là dắt ngựa đi đâu. Đó, Em đúng rồi. phải coi kỹ. Là đi vô rừng đó. Thì đi vô rừng đó. Nhưng mà vô rừng làm gì? Vô chổng cho thổ dân bắt. Rồi đáp án cuối cùng là đi vô rừng đúng không? Dạ đi vô rừng. Xin hỏi bé Ngựa đi vô rừng. Hạ Long tin hay không? Dạ lúc đầu chị nói là đi dắt ngựa thì em không tin lắm. Nhưng mà khi mà nói đi vào rừng thì em lại hơi tin. Hơi tin. Hơi tin. Tình cảm em dành cho chị nhiều quá mà kiến thức chỉ có nhiêu đó thôi à. Không mà thông cảm. phải công nhận là hồi nãy Harry có chứng kiến là Buka có mở MV đó coi. Trước khi mà tham gia chương trình Giọng Ai Đấy là Buka coi một loạt MV. Kiểu tại vì Buka thích hát mà, nên là phải ngồi xem lại tất cả các MV để lên đây hát. Em đó. để ý đi, tất cả các câu hỏi về MV, về ca sĩ, về này về kia đều hỏi chị đúng không? Có nghĩa là chị là người am hiểu MV học. Em vi học. Cái gì? Em đi học. Từ có nhà bác học nghiên cứu này kia thì chị là nhà bác học nghiên cứu MV, cho nên phải tin chị. Rồi đi vào rừng tin hay không? Em có coi MV chưa? Dạ rồi. Trong MV đó không có bối cảnh hiện đại, thì mình ủn chiếc taxi vô thì nó không hợp cho lắm. Chị là nhà bác học nghiên cứu MV, cho nên phải tin chị. Rồi đáp án cuối cùng là đi vô rừng đúng không? Anh đi vô rừng. Hạ Long tin hay không? Dạ em tin chị Buka. Tin. Đúng rồi. Em tin đúng, tại vì chị Buka kiến thức âm nhạc có, nên bây giờ chị mới là diễn viên đó em. Trời ơi, thâm thí quá Quyền. Rồi. Và Buka mang về đáp án là đi vào rừng. Hạ Long tin. Quyết định của Hạ Long là một sự lựa chọn. Chính xác. Cảnh đi rừng xuất hiện vào 1 phút 14 giây. Khi Ami nhắn tin hỏi hoàng tử đang ở đâu thế, anh chàng nhắn lại rằng ta đang đi rừng. Rồi chúc mừng một gift đầu tiên dành cho Hạ Long. Chúc mừng. Rồi bây giờ là lượt Khánh, hãy chọn một vị trí. Dạ vâng, em xin chọn anh Lê Dương Bảo Lâm ạ. Lê Dương Bảo Lâm. Đang sợ mình hả? Theo luật cấm béo phì của Nhật Bản, nam giới và phụ nữ ở độ tuổi từ 40 đến 74 phải làm gì hàng năm? Đáp án là đo mỡ trong máu. Ở người Việt Nam mình là ai mà gọi là quan tâm sức khỏe thì mới đo sức khỏe. Nhưng đối với đất nước đó thì bắt buộc đến ngày đó là tất cả mọi người dân đều phải vô bệnh viện đo mỡ trong máu. Nếu cao quá thì phải giảm, còn nếu ít quá phải ăn nhiều mỡ vô để bù. Tin không? Không ạ. Vậy đổi đáp án. Gì đó? Nói gì nào tin thôi mà. Nói gì nào tin thôi mà. Tiếp theo nè. Tiếp theo là đến mùa hè, tất cả người dân đều ra bãi biển và bơi. Họ bơi và sinh hoạt tại cái vùng biển
Đó. Em chọn phương án không tin ạ. Anh trước kìa. Bé nói, anh nói gì kệ, em chọn phương án không tin. Em rủi quá. Đáp án cuối cùng của em nè. Cuối cùng đi. Cuối cùng em là đo mỡ trong máu. Tin không ạ? em tin, cái này em tin. Không, vậy không phải. Đo bụng. Đo mỡ trong máu. Mỡ trong máu. Đo vòng eo á. Đi đo số đo cơ thể chứ ai đo mỡ trong máu. Mỡ lúc nào cũng đo được. Mỡ trong máu người ốm cũng đo bình thường. Đo mỡ trong máu. Vẫn là mỡ trong máu. Không, đo vòng 2. Gì mà đổi hoài vậy Đo vòng 2. Đáp án cuối cùng của em là đo vòng 2. Rồi, tin hay không ạ? Án là đo mỡ trong máu. Ở người Việt Nam mình là ai mà gọi là quan tâm sức khỏe thì mới đo sức khỏe. Nhưng đối với đất nước đó thì bắt buộc đến ngày đó là tất cả mọi người dân đều phải vô bệnh viện đo mỡ trong máu. Rồi, đáp án cuối cùng. Đo mỡ trong máu. Vẫn là mỡ trong máu. Không, đo vòng 2. Gì mà đổi hoài vậy trời. Đáp án cuối cùng của em là đo vòng 2. Rồi, tin hay không ạ? Em không tin gì ạ. Không tin. Thấy nói xàm rồi đó. Khánh lựa chọn là không tin. Lê Dương Vũ Lâm kết quả nào cũng không tin. Và đó là một sự lựa chọn không. Không chính xác. Không chính xác. Chính xác là đo vòng 2. Trời ơi. Trời ơi. Lạ thiệt. Sao không tin Lâm vậy? Năm 2008, Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản đã giới thiệu luật Metapo. Nam giới và phụ nữ ở độ tuổi từ 40 đến 74 phải đo vòng eo hàng năm. Khoản phạt có thể lên tới 19 triệu USD cho một doanh nghiệp lớn nếu công dân thuộc quyền quản lý của họ không đáp ứng tiêu chuẩn của chính phủ. Chúng ta không trả lời được và vô tình một dấu X thuộc về Hạ Long. Cơ hội kết thúc trò chơi thật sớm. Một bước để chiến thắng em à. Đi lên luôn nè. Dạ, em sẽ chọn hàng xéo lên chị Harry Won ạ. Cái này Harry Won chắc biết ra. Cái gì anh? Lợi thế khi một con mèo. Nhà có mấy mèo? Nhà em thì có 2 mèo và nhà mẹ em có 1 con mèo. Nhà mình có 2 con mèo, có nuôi con gì khác nữa không? Mèo ngoài 2 mèo thì em nuôi con chồng. Con chồng. Khi một con mèo nhìn vào mắt bạn và chớp mắt, nó muốn gì? Chớp mắt. Khó vậy. Nó muốn Thật gì? ra thì mèo nào cũng phải chớp mắt thôi. Giống như con người. Bây giờ không chớp mắt thì nó chết thì phải chớp mắt đúng không? Nhưng mà em muốn biết là cái tốc độ chớp nó nhanh hay là tốc độ nó chậm. Bình thường thôi. Nếu mà nhìn kiểu như là mèo mà nó cái mắt to thiệt là to đó, mình nhìn mà kiểu như nhìn vậy á là có ý nghĩa gì? Mèo ơi, có biết không? Khi mà nó nhìn mình mà mắt nó to như vậy là nó muốn tấn công mình, nó muốn kiếm chuyện với mình. Muốn kiếm chuyện. Và mèo mà nó kiểu như là nó như vậy, nó nhìn ở dưới thôi thì nó có nghĩa là gì? Nó mệt, nó đói bụng. Nó mệt và nó buồn ngủ. Đúng rồi. Đúng rồi đó, chính xác luôn. Và nếu mà mèo nó chớp mắt nhẹ xíu xong rồi thì mở mắt mà nó nhìn mình mà cứ kêu như vậy hoài là ý nghĩa là nó muốn mình nựng nó. Còn con xì và con dâu quơ nhà mình, nó mỗi lần nó chớp mắt nhẹ nhẹ xong thì mở mắt có nghĩa là mẹ ơi xoa dịu con đi, vuốt ve con đi. Nó rất là nhõng nhẽo. Sao giống Thành quá vậy ta? Dạ, nói chung là như vậy đó. Đây có ý nghĩa là muốn vuốt ve. Ai yêu thương lắm thì nó mới làm cái chuyện đó, còn không yêu thương là không bao giờ làm chuyện đó. Sao em cảm thấy là mấy cái con vật và thú cưng á, mà thường mà mắt nó long lanh lên mà mắt nó chớp chớp là thường nó sinh năng. Xin ăn. Mấy đứa mắt mà nó sinh năng thì cái mắt nó khác nha. Mắt nó sẽ phía dưới đây nè, nó sẽ ở đây nè, nó vậy nè, nó vậy xong rồi thì nó nhìn mình mà nó tỏ vẻ rất là đáng thương lắm. Mà hầu như nó không có chớp mắt luôn á. Không có chớp mắt, lúc đó thì không có chớp mắt, nó mắt hai mắt bên kia nó sẽ xíu. Đáp án cuối cùng là mẹ ơi vuốt ve con đi. Con được vuốt ve. Làm đúng hay không? Thật ra hồi nãy khi mà đọc câu hỏi thì em cũng gợi ý là 1 là vuốt ve, 2 là sẽ xin ăn. Nhưng mà em thấy kiểu chớp mắt vậy kiểu nó sẽ dễ thương hơn, cho nên em sẽ nghĩ là vuốt ve giống như là chị Harry Won nói. Nên là em sẽ tin chị Harry Won. Tin Harry Won.
là một sự lựa chọn. Không chính xác. Khi mèo nhìn thẳng vào mắt bạn, chứng tỏ chúng tin tưởng và cảm thấy thoải mái khi ở bên bạn. Và khi nó chớp mắt từ từ, có thể là dấu hiệu trìu mến, có nghĩa là chúng thoải mái khi có người xung quanh. Thoải mái. Thoải mái. Nó thấy thoải mái chớp mắt rồi xong rồi nó ngủ luôn là nó nhắm mắt. Rõ ràng. Một dấu O. Trinh chúc mừng. Dành cho Kim Khánh. Xin mời Khánh. Em chọn anh Will ạ. Will. Trời ơi, đủ làm việc rồi. Được phải không? Cuối cùng thì anh cũng thích mỹ phẩm lắm. Lát cho anh contact nha. Trời ơi, cái câu này mày hỏi Will thiệt. Chết rồi. Chết thiệt. Sao? Trước khi trở thành ca sĩ, Isaac đã tốt nghiệp đại học chuyên ngành gì? Trời ơi. Trời ơi. Cái này cô không biết nha. Cái chuyện tình cảm của anh với Isaac đã được đồn đoán rất là nhiều ha. Thì anh có thể nói cho em biết là lúc mà mới vô nhóm Maso 5 á, Isaac là người có 6 múi đầu tiên. Thì biết tại sao không? Hồi trước á là Isaac học cái ngành về nghiên cứu về đất đá, là Isaac phải đi đào mỏ rất là nhiều. Và sau khi đào mỏ là ảnh có 6 múi, ảnh mới vô nhóm Maso 5. Đó là cái kiểu ước muốn của ảnh thôi. Nhưng mà thật sự á, em thấy là có Isaac có nhiều lần up hình về con nít á, đúng không? Là anh tốt nghiệp về sản khoa nữa. Tốt nghiệp về sản khoa nữa. Gì vậy? Cái gì vậy? Hồi xưa học sản khoa giỏi quá, đỡ đẻ liên tục, ẩm ra mê. Học bác sĩ, khoa nhi, khoa sản. Bác sĩ khoa nhi. Đúng rồi. Là sản luôn Là á bị mọi người. sản, là sản luôn rồi để quạt cho má. Sao có thể nghĩ được Isaac đi đỡ đẻ ta? Bạn ơi, Will với Isaac cũng không có thân với nhau lắm. Ủa vậy hả? Gì kỳ vậy? Luôn kìa. Dạ Tin vâng. hay không Khánh? Em tin là tại vì em đã chọn anh Will rồi. Em tin đúng không? Em tin. Cái đó là cái ước mơ của ảnh thôi. Rồi sự thật nào? Sự thật thì là ảnh tốt nghiệp thủ khoa về ngành chăn nuôi bò gia súc, thú y đồ á. Cái gì vậy? Càng đi xa từ quay lại. Ủa thì bây giờ con người mình có thể mình thử mình học nhiều ngành, cuối cùng mình chọn cái ngành mà chăn nuôi bò thú y mà. Tôi đi đẻ rồi về nông thôn luôn á hả? Đúng rồi. Xa dữ ha. Tức là hồi nãy từ người đẻ giờ chuyển qua bò đẻ rồi. Có một cái thông tin chung nè. Anh Isaac và anh Nhan Phúc Vinh học chung một trường, chung một khoa. Chung một khoa. Ủa, có không? Cuối cùng đáp án là chăn nuôi bò gia súc, thú y đồ á. Tin hay không? Chị nghe vô lý rồi đó. Hồi trước á là Isaac học cái ngành về nghiên cứu về đất đá. Cái đó là cái ước mơ của ảnh thôi. Sự thật thì là ảnh tốt nghiệp thủ khoa về ngành chăn nuôi bò gia súc. Anh Isaac và anh Nhan Phúc Vinh học chung một trường, chung một khoa. Cuối cùng đáp án là chăn nuôi bò gia súc, thú y đồ á. Tin hay không? 5 4 3. Em tin nữa. Tin. Tin. Trời ơi. Và lựa chọn của Khánh là một sự lựa chọn. Chính xác. Thật ra là đúng là Isaac thú y. Tại vì cái lúc mà vừa vào nhóm á, Isaac có kể lại một chi tiết là Isaac học về đỡ đẻ cho bò. Sau đó Isaac ám ảnh luôn, cho nên là từ lúc đó là sẽ lên casting để làm ca sĩ à. Hay vậy ta. Một dấu O thuộc về Thúy Khánh. Dạ em ở chung cư thì em cũng thích ở tầng trên mà căn góc à, cho nên em sẽ chọn chị Khải Như ạ. Đúng rồi, phải chặn đường thôi. Đúng rồi, phải chọn. Đúng rồi, chơi phải có chiến thuật nha em. Nữ sinh Nhật Bản bị cấm mặc vớ gì khi đến trường? Vớ vẩn. Vớ vẩn. Vớ vẩn. Em nghĩ nữ sinh Nhật Bản bị cấm mặc vớ vẩn đi đến Đâu làm trường. cái giật coi. Nissan này nữ sinh Nhật Bản không được mang vớ đỏ khi đi học. Tại sao? Tại sao vậy? Tại vì trang phục Nhật Bản toàn là màu trắng, màu xanh, màu trắng, màu đen, không bao giờ màu đỏ, thì nó sẽ làm cho cái bộ đồ nhìn nó rất là không có thời trang, không có thẩm mỹ, mà nó làm cho ai cũng như ai hết, chân đỏ như chân gà vậy đó, nhìn rất là hề. Em thì em nghĩ không phải đâu, em nghĩ là cấm
mặc vớ lưới nhìn sexy quá, không hợp với trường học. Chị suy nghĩ lại rồi, chị nghĩ là không có thể nào mà cấm một cái trường hợp cấm vớ đỏ, lỡ nó mặc vớ xanh rồi hề hơn nữa em đâu có được. Người ta sẽ cấm mang vớ da người. Đa số nữ sinh là mặc váy không, mà mặc váy ngắn tới đây nè, em mang vớ da người là thấy lồi chân lồi thịt đúng không? Còn nếu như mà em mang vớ tới đây nhìn như cầu thủ gì đó, nó sẽ đỡ cho cái chuyện mà hấp dẫn người khác, đỡ cái chuyện mà không tốt cho các bạn học sinh. Chị nghĩ vậy. Chơi đi không ạ? Em tin. Hồi đó anh có đọc báo anh thấy nữ sinh của Nhật á, không phải là mình thấy như trong truyện hay hoạt hình là mặc váy ngắn đâu. Thật ra nữ sinh của Nhật á, ở bên đó mặc váy cũng phải dài qua đầu gối, chứ không phải là ở trên đầu gối đâu. Mà tại sao lại chọn tin vậy Như? Hồi đó mấy bạn Nhật cũng có qua trường em thì em thấy mọi người không có mặc vớ da người. Thì em không biết là do mọi người không thích mặc hay là do bị cấm. Nếu chính xác mang về một dấu ít chặn con đường thành công của Trí Khánh. Lựa chọn Tinh Khả Như là một sự lựa chọn. Nữ sinh Nhật Bản không được mang vớ đỏ khi đi học. Chị suy nghĩ lại rồi, cấm mang vớ da người. Đa số nữ sinh là mặc váy không, mà em mang vớ da người là thấy lồi chân lồi thịt đúng không? Còn nếu như mà em mang vớ tới đây nhìn như cầu thủ gì đó, nó sẽ đỡ cho cái chuyện mà hấp dẫn người khác, không tốt cho các bạn học sinh. Chơi đi không ạ? Em tin. Chính xác. Trời hên ghê á. Gây cứng quá. Nữ sinh Nhật không được phép mang vớ da kể cả khi thời tiết trở lạnh. Thay vào đó, họ mang vớ cao đến đầu gối vì đây được coi là một phần của đồng phục tiêu chuẩn. Một dấu ít nữa thuộc về Hạ Long. Dành cả tuổi thanh xuân để chặn. Em chọn anh Mạc Văn Khoa. Mạc Văn Khoa được chọn. Đàn ông có nhóm máu O thường bị con gì cắn nhiều vào ban đêm? Con vợ. Khi mà hỏi về đàn ông bị cắn ấy thì chúng ta phải phân tích những cái con gì mà cắn được đàn ông. Thì đầu tiên là con rắn, nhưng mà tỷ lệ rắn cắn thì không thể nhiều được đúng không? Lâu lâu mới rắn cắn thôi. Cái thứ hai là con chó, nhưng mà đâu phải ai cũng bị chó cắn đâu, có người cả đời đâu bị chó cắn đâu. Và cái thứ ba nữa, đúng chị Vuka đó, là vợ cắn. Theo khảo sát tỷ lệ vợ cắn còn nhiều hơn tỷ lệ chó cắn. Đàn ông á, bản thân em vậy, vợ em cắn nhiều hơn chó cắn em. Sao em có thể so sánh con vợ em đó? Không phải, em đang phân tích để cho bạn biết. Nhưng một cái loại mà cắn đàn ông nhiều nhất á, mà không phải đàn ông đâu, phụ nữ cũng bị cắn luôn. Còn muỗi chính là con vật cắn đàn ông nhiều nhất. Không, nó chết cắn mà. người đàn ông thuộc máu O. Tất cả những cái bị cắn, con muỗi là cắn người nhiều nhất. Thì nó cắn ở đâu quan trọng máu O hay máu AB đâu, mà xét về cái tỷ lệ cắn người nhiều nhất là sẽ là con muỗi. Rồi, đáp án cuối cùng là con muỗi. Tin hay không ạ? Trí Khánh. Dạ vâng, em tin ạ. Ai cũng tin hết. Không tin nó chơi vậy. Sao có Lâm là không tin vậy? Hả? Sao có tôi là không tin vậy? Lựa chọn của Khánh là một sự lựa chọn. Khi mà hỏi về đàn ông bị cắn ấy, phải phân tích những cái con gì mà cắn được đàn ông. Thì đầu tiên là con rắn, cái thứ hai là con chó, và cái thứ ba nữa, đúng chị Vuka đó, là vợ cắn. Một cái loại mà cắn đàn ông nhiều nhất á, mà không phải đàn ông đâu, phụ nữ cũng bị cắn luôn. Còn muỗi. Không, nó chết cắn mà. người đàn ông thuộc máu O. Nó cắn ở đâu quan trọng máu O hay máu AB đâu, cắn người nhiều nhất là sẽ là con muỗi. Chính xác. Câu này dễ. Câu này dễ mà, đúng không? Muỗi đực trưởng thành sống sót dựa vào mật hoa để lấy chất dinh dưỡng, nhưng muỗi cái lại cần protein trong máu người để sản xuất trứng. Nhiều nghiên cứu đã cho thấy người có nhóm máu O thường bị muỗi đốt nhiều hơn gấp 2 lần so với những người có nhóm máu A. Một dấu O đã thuộc về Trí Khánh. Chúc mừng. Chúng ta vẫn còn một đường tự quyết. Dạ em sẽ chọn chị Võ Hoàng Yến à. Võ Hoàng Yến. Rồi mọi người, thời tới rồi. Chờ lâu quá. Lè lưỡi là sao nè? Ôi, Là bị mỏi cơ lưỡi hả chị? Không, đây là mỗi lần chị nếm vị giác rồi chị hay nếm bằng cách đó. trời ơi. Lè lưỡi là một phong tục chào nhau ở Tây Tạng, đúng hay sai? Wow. Với một người đi du lịch nhiều như mình thì là chuyện quá đơn giản, mặc dù mình chưa tới Tây Tạng. Nhưng mà với kiến thức am hiểu du lịch như chị á thì cái chuyện quá đơn giản không? Bây giờ mình bỏ ra cái chuyện Tây Tạng trước đi. Những người ở đây chúng ta lè lưỡi khi nào? Ví dụ chua, hoặc dụ như khi dễ dọc quê liêu liêu, đúng không?
Hoặc ví dụ như ST đẹp trai quá chị thèm ST thì sao? Mà le. Khi mình mệt nữa chị, người ta nói mệt lè lưỡi á. Đúng rồi. Cái đó không phải con người em ơi. Đấy là con chó chị ơi. Nhưng mà đôi khi trên đời thì cũng có nhiều cái luật lạ lắm. ST là người Tây Tạng đi, hai ba chào này, hai ba chào. Đó là người Tây Tạng, mình lè lưỡi. Em có tin không? Giờ em với chị chào nhau nha. Hai em. Nhưng mà nhiều khi mình le lưỡi một cách nhẹ nhàng có được không? Kiểu là nhẹ nhàng thôi. Đúng rồi. Thì đó, nhưng mà như vậy thì nhiều khi người ta không thấy. Đó nè. Ghê quá. Chả lẽ gặp nhau á, mình đứa nào thích cái mình lè nhiều. Đúng em đó anh. Ai không thích không lè. Người của mình có thiện cảm đúng không? Gặp nhau mà người kia đang ăn thì sao ta? Nuốt xong cũng được le. Nuốt xong lẹ. Nhiều khi ăn cái món gì nó nhai lâu thì sao? Chờ. Là người kia phải chờ người kia ăn hết xong rồi người kia lè lưỡi ra cái. Ví dụ mà định bỏ đi đó, ê bị đâu vậy? Lỡ như là đang đi nhà hàng mà đi vô toilet ha, gặp nhau. Xin hỏi Hà Long tin hay không? Em phải tin chị. Dạ em thấy cách chào đó cũng vui á, cho nên là em tin. Tin chị là đúng. Tin chị không bao giờ sai. Mặc dù chị không biết. Hà Long tin. Tin một cái là mình chào giống vậy. Nếu nhau. chính xác thì Hà Long là người chiến thắng. Nếu không chính xác, câu chuyện còn tiếp tục. Và thưa quý vị, lựa chọn của Hà Long, tin là lưỡi chào nhau có thật ở Tây Tạng, là một sự lựa chọn. Đôi khi trên đời này cũng có nhiều cái luật lạ lắm. ST là người Tây Tạng đi, hai ba chào. Mà có thiện cảm đúng không? Gặp nhau mà người kia đang ăn thì sao ta? Nuốt xong cũng được le. Nhiều khi ăn cái món gì nó nhai lâu thì sao? Chờ. Tin chị không bao giờ sai. Mặc dù chị không biết. Chính xác. Lạ luôn á. Thiệt luôn á hả? Le lưỡi chính là cách chào hỏi truyền thống của người Tây Tạng. Nét văn hóa này có từ thế kỷ thứ 9, khi một vị vua độc ác của họ có một cái lưỡi màu đen. Sau khi ông mất đi, người dân nơi đây thường chào nhau bằng cách thè lưỡi về phía đối phương, như để chứng minh không phải là đầu thai của vị vua độc ác trên. Thì ra là vậy. Có nhiều điều nó thuộc về kiến thức mà mình học cả đời cũng không hết được. Phải không? Em biết. Nhưng mà thấy chị Yến làm vui quá à. Giờ tụi mình chào nhau là phải vậy nha. Mà cái đó là chào một người nha. Lỡ mình tới hậu trường mình đi diễn, nếu mình ở Tây Tạng mà quá nhiều người còn nếu đông mà chào một lượt làm chào. Hàng chéo về dấu ít. Hà Long là người chiến thắng và bước vào vòng trong. Chí Khánh ra về với phần thưởng của chương trình là 4 triệu đồng. Xin chúc mừng. Thứ 3, hai người chiến thắng hai vòng đầu sẽ đối đầu với nhau. Người chiến thắng sẽ bước vào vòng đặc biệt. Xin hỏi hai bạn ai chơi trước? One two three đi. 1, 2, 3 three. Thắng chơi trước. Cháu chọn anh Will, em tin anh. Câu hỏi dành cho Will. Ở bộ tộc Udape thuộc châu Phi, đàn ông trang điểm để làm gì? Ở bộ tộc Budapest ở châu Phi á, thì với anh á thì anh nghĩ là trang điểm á, mà để làm việc á thì anh nghĩ tới Lê Dương Bảo Lâm. Rồi sao vậy? Tại vì ngày xưa là Lê Dương Bảo Lâm hay livestream make up nữ để livestream giả gái đồ trên livestream á, rất là đẹp và dễ thương. Trang điểm để nam á là để mình đi mưu sinh. Mưu sinh. Em nghĩ là trang điểm để làm đẹp. Anh nghĩ là ở châu Phi thì sẽ có rất là nhiều thú. Đúng trang rồi. điểm để dọa lại thú. Con thú thấy mặt nó sợ. Đúng mà, có những bộ tộc trước khi ta đi săn người ta bắt đầu trang điểm mà. Trang điểm để ngụy trang đó. Cái đồ trang điểm đó nó làm cho mình tệp vô màu lá rừng, thú nó không thấy mình. Có nhiều bộ tộc trang điểm để là tăng thêm sĩ khí. Sĩ khí gì? Kích thích em. Quẹt rồi nè, lấy máu thú rừng quẹt lên. Ê đúng á, sĩ khí đó. Mỗi lần mà chuẩn bị lên đường tăng sĩ khí đâu. Đó, bây giờ là mình hóa trang để mình tăng sĩ khí để đi săn bắt á. Em tin anh. Đáp án cuối cùng của em là đi cua gái.
cô gái. Ủa đi cô gái mà còn make up đẹp đẽ. Thời buổi giờ con trai cũng phải biết trau chuốt đúng không, để cho phụ nữ nhìn thấy mê, gây sự chú ý với phái nữ. Ý là có thể luôn. trang điểm để thu hút. Lựa chọn cuối cùng của anh là cô gái. Cô gái. Tin hay không ạ? Em tin anh. Còn dằn đó nha, dằn đó, dằn mặt đó. Đây là một sự lựa chọn. Trang điểm để nam á là để mình đi mưu sinh. Anh nghĩ là ở châu Phi thì sẽ có rất là nhiều thú. Đúng trang rồi. điểm để dọa lại thú. Em tin anh. Đáp án cuối cùng của em là đi cua gái. Thời buổi giờ con trai cũng phải biết trau chuốt đúng không, để cho phụ nữ nhìn thấy mê, gây sự chú ý với phái nữ. Em tin anh. Chính xác. Yeah. Người Guadape rất chú trọng đến vẻ đẹp và sự quyến rũ. Trong văn hóa bộ tộc, đàn ông có vai trò thu hút sự chú ý của phụ nữ. Vì vậy họ mất nhiều thời gian, tiền bạc và công sức để làm đẹp. Gương bỏ túi được coi là vật bất ly thân của họ. Wow. Một dấu đầu tiên thuộc về Hải, xin chúc mừng. Hạ Long, hãy chọn đi nào. Hồi nãy thì chị Võ Hoàng Yến giúp em thắng vòng trước, cho nên em sẽ tin chị Võ Hoàng Yến. Ok, thời tới tiếp nha. Câu hỏi dành cho Võ Hoàng Yến. Câu hát muốn yêu tìm cách, hết yêu thì tìm lý do xuất hiện trong bài hát nào của Mỹ Tâm? Trời ơi, quá trời hot. Cái kiến thức này phải của Buka rồi. Muốn là sẽ tìm cách, còn không muốn luôn tìm lý do. Không chỉ mối quan hệ yêu đương mà mối quan hệ công việc cũng vậy, bạn bè cũng vậy. Ví dụ muốn gặp Dương Lâm thì sẽ tìm cách, không muốn gặp là sẽ lý do. Xấu quá, nói nhiều quá, không thích gặp. Đúng không Lâm? Dạ đúng à. Đúng rồi. Đó. Duyên dáng à. Hay. Mình nhớ mãi mãi ở trong một bài hát có một cái đoạn giống như thế này. Bài gì là tức quá quên rồi. Bài đúng không, hành sai hát sao quên rồi. Nếu người ta đã nghi họ đúng, điều mình nói cũng thành sai. Đó. Ủa, ai mới hát cải lương vậy? Dạ em á, em. Nếu người ta đã không cần nữa, điều mình nói đúng cũng thành sai. Nếu người ta muốn tìm lý do, hết yêu rồi tìm lý do. Vậy bài hát đó là? Thôi chị tự trả lời đi chị ơi. Quan trọng là bé biết cái câu hỏi này không? Câu hỏi này bé biết không? Em biết bài này. Và bây giờ đáp án cuối cùng của chị là đúng cũng thành sai. Tin đi không? Tin. Dạ tin. Tin. Đây là một sự lựa chọn chính xác, quá dễ dàng. Quá dễ. Trời ơi. Buka hát giùm anh nào. Quá đu rồi, quá mệt rồi. Thôi được rồi, hỏi đi. Cái lời bài hát là thay cho tiếng nói của khán giả đó. Chị tức kìm ghê á. Một dấu ít thuộc về Hạ Long, xin chúc mừng. Xin mời Hải chọn vị trí. Dạ cháu chọn chị Khả Như ạ. Wow. Ôi chào. Khả Như. Tại sao chọn Khả Như vậy? Dạ tại tính thắng phát thắng luôn ạ. Ăn phát ăn luôn hả? Hay quá, tính hết trơn. Trong ngày hôn lễ ở Đức, trời, hỏi Như hỏi hôn lễ. Bao giờ đám cưới đâu mà hỏi hôn lễ. Em không có kinh nghiệm đám cưới nhưng mà em có kinh nghiệm đi ăn đám cưới. Không buồn hả chị? Đi ăn hoài không Em buồn đi à? ăn đám cưới là tính nay là khoảng 20 mấy năm rồi á. Em đi ăn đám cưới người yêu cũ có luôn, là thôi nôi đầy tháng con là em đi hết mà á. Hôn lễ ở Đức, hành động cùng nhau cưa đứt một thanh gỗ của cô dâu và chú rể có ý nghĩa gì? Rất là đơn giản. Cưa đứt một cái gì đó có nghĩa là muốn cắt đứt một mối quan hệ cũ. Em có biết cái bài hát đám cưới người ta không? Đám cưới mình xin hát một bài dành cho cô dâu chú rể đêm động phòng vậy Vậy cho cho nó nó hát hăng. tay này em cầm ly rượu tay kia cầm miếng cà rau, chưa kịp hát thì bên kia đã đòi vô nhà lên vô. Tại vì mục đích là gì ạ? Mục đích của chị muốn nói đó là nếu như em không cắt đứt với người yêu cũ thì đám cưới của em người yêu cũ sẽ tới đó và hát một bài vạch mặt em. Do đó là hành động cắt đứt mối quan hệ với người yêu cũ. Dằn mặt cái gì vậy không? Cắt đứt mối quan hệ cũ. Hồi bữa chị đi đám cưới người yêu cũ chị có lên hát một bài không? Không, chị không hát tại trước đó ảnh cắt đứt chị rồi. Xin hỏi Hải có tin hay không? Em tin đã. Chốt. Em tin trước không? Tin ạ. Em chốt rồi đúng không? Chị nói thêm cái option nữa, còn em còn tin không được không? Dạ vâng chị tại nói. vì ở nước ngoài mà khi mà em cưa một cái cây gỗ tượng trưng cho cái sức sống, cái sức mãnh liệt. Nếu như mà em cưa đứt cái đó chứng tỏ em có sức mạnh hơn nó.
Thì cái chuyện mà em cưa cây gỗ đó là một cái hành động, cái hoạt động cũng như là một cái động tác tập thể dục cho đêm động phòng của cô dâu. Tức là khởi động làm nóng đúng không? Đúng vậy. Chị ơi, lỡ nhưng mà cưa từ sáng tới chiều mệt lả người, tối không làm gì được hết. Thì cái đó là chuyện của cô dâu chú rể Bu. Xui ghê. Ủa sao giờ này Buka hay bàn mấy chuyện này quá ta? Đúng rồi. Đam mê quá. Ê, tới tuổi hả Ủa cưng? sao vậy? Em đang nói theo câu chuyện thôi mà, cuốn theo chiều gió. Quyết định cuối cùng. Quyết định của em đó là cưa để mà làm động tác tập thể dục, để mà chuẩn bị cho đêm tân hôn. Hải, tin hay không? Không tin. Không tin chị Chắc chắn là không Cuối tin. cùng em cũng không tin rồi hả? Cái đầu thì tin nhưng mà cái sau thì nghe nó không đúng lắm. Không Nó tin. Không tin ạ. Là một sự lựa chọn. Cưa đứt một cái gì đó có nghĩa là muốn cắt đứt một mối quan hệ cũ. Nếu như em không cắt đứt với người yêu cũ thì đám cưới của em, người yêu cũ sẽ tới đó và hát một bài vạch mặt em. Em tin đã. Chị nói thêm cái option nữa coi em còn tin không? Nếu như mà em cưa đứt cái đó chứng tỏ em có sức mạnh hơn nó. Một cái động tác tập thể dục cho đêm động phòng của cô dâu chú rể. Không tin. Chính xác. Đáp án phải là mong có cuộc sống hôn nhân hạnh phúc. Người Đức quan niệm rằng khi hai người cùng cưa đứt được một thanh gỗ thì trong cuộc sống hôn nhân chỉ cần đồng lòng với nhau thì mọi việc khó khăn đều có thể vượt qua nhờ sức mạnh của cả hai người. Giống như người Việt Nam đi tác Biển Đông vậy hả? Đồng vợ đồng chồng, tác Biển Đông cũng tác Biển Đông cạn. cũng cạn. Một dấu nữa từ vị trí của Khả Như. Lái suốt lắm em. Bây giờ Phải chọn Harry rồi. Dạ em sẽ chọn chị Harry Won ạ. Yeah. Harry Won. Canh rong biển ở Hàn Quốc thường không nên ăn trong lúc nào? Canh rong biển là lúc xin em bé là phải ăn. Tại vì rong biển là làm cho nó thay lọc cái máu dơ á, thì nó thay lọc hết. Cho nên á, ai cũng nói là để con là phải ăn canh rong biển. Và chính vì điều đó cho nên tới mỗi ngày sinh nhật là ai cũng phải ăn canh rong biển để mình nhớ tới ơn của mẹ mình, để con mình nó cực khổ như thế nào. Còn nếu như là mình kiêng ăn canh rong biển thì em phải suy nghĩ là bây giờ em sẽ liệt kê ra cái khác đi. Mình yêu một người nào đó mới yêu mà đi ăn canh kim chi thì lại không được. Tại vì ăn canh kim chi thì nó có cái ớt rất nhiều, mà nó ớt nó dính vô răng thì nó rất là kỳ. Cho nên người ta nói là không được ăn canh kim chi mà mình mới yêu nhau. Thứ hai là mình không được ăn cái thịt nướng khi mà mình mới yêu nhau. Tại vì người Hàn Quốc thì hay bỏ vào cái salad này nọ, xong bỏ vô trong cái miệng á, nó bị xấu, cái hình ảnh nó không có được đẹp. Cho nên người ta cũng không có khuyên khích là ăn cái đó. Mới yêu nhau Rong biển. Rong biển cũng dính nhiều hơn nữa nhưng mà Sao? Tại vì nó rất trơn. Đi thi. đi trượt. Thi trượt. Có thể em nghĩ là có thể. Giống như Việt Nam là đi thi là không ăn chuối, ngại ăn chuối á. Từ nhỏ là em chỉ biết á là tới cái ngày thi á thì nên ăn kẹo nè. Cái đó thì có. Còn nếu mà trượt á thì em nghĩ là có thể là canh rong biển. Cuối cùng đáp án là gì? Em nghĩ là có thể là đi thi cũng ăn canh rong biển. Rồi đi thi. Tin hay không? Một người Hàn Quốc cho hay. Dạ em sẽ tin, tại em thấy cũng khá là hợp lý. Tin hoài luôn á. Bé này dễ tin người quá ha. Nãy giờ là Harry gặp chỗ Lê Dương Bảo Lâm là chết rồi. Tin là đi thi không nên ăn canh rong biển vì Harry giải thích là nó trơn trượt, dễ bị trượt. Tin Harry Won là một sự lựa chọn. Canh rong biển lúc xin em bé là phải ăn. Tại vì rong biển là làm cho nó thay lọc cái máu. Sinh nhật là ai cũng phải ăn canh rong biển để mình nhớ tới ơn của mẹ mình. Kiêng ăn canh rong biển thì đi thi. Đi thi. Đi trượt. Em nghĩ là có thể là đi thi cũng ăn canh rong biển. Chính xác. Hay quá. Hợp lý mà. Bởi họ tin rằng rong biển rất trơn trượt và như thế kiến thức cũng theo đó mà trượt hết ra khỏi đầu. Một dấu ít dành cho Hạ Long. Đây cuộc chơi bắt đầu gây cấn từ vị trí của Lý Nhật Kỳ. Căng thẳng quá. Cháu thì phải chọn cô rồi. Lý Nhật Kỳ. Con nói vậy sao là cô Trâm thua nè.
Gọi chị không chị, gọi cô là cô cho con Su Cana nè. Em chọn chị. Em chọn chị. Câu này cũng dễ. Cơ thể của bạn sẽ cao nhất vào thời điểm nào trong ngày? Khi mà mình phát triển chiều cao, thường là phát triển chiều cao ban đêm á, lúc mà mình người ta nói ngủ nhiều mới cao. Ngủ nhiều mới cao. Khi mà vừa ngủ xong cái nó phát triển. Mấy đứa nói là anh không ngủ á hả? Không, sáng anh ngủ dậy anh cao, cái anh làm việc quần quật cả ngày cái anh lùn lại. Ủa? Vậy là chị Yến dành cả đời để ngủ thì sao mà chị cao với chị? Không, chị rất ghét ngủ nhiều. Đó. Vậy là không hợp lý rồi. Chị không hợp lý nha. Không, trong tất cả các cuộc mà đo về sức khỏe, chiều cao, cân nặng của các cuộc thi hay kể cả sức khỏe ở bệnh viện, người ta đều chọn buổi sáng để mà đo. Tại vì đó là giờ hành chính đó chị. Đó là giờ hành chính đây. Buổi chiều không có hành chính mà. Buổi tối mới phát triển chiều cao vì mọi người ngủ buổi mà tối. Cũng chưa chắc là điều đó là có thật. Nhiều khi buổi nào chiều cao cũng như nhau thôi. Lựa chọn cuối cùng của chị Kỳ là Giờ em chọn là buổi tối, em tin không? Không tin lắm. Hả? Không tin lắm. Em không tin lắm hả? Em không tin chị là em sai đó. Chốt buổi tối rồi. Buổi tối, Lý Gia Kỳ buổi tối. Buổi tối hả? Khoa. đáp án cuối cùng là buổi sáng. Buổi sáng là thời điểm mà cơ thể sẽ cao nhất trong ngày. Tin hay không? Khi mà mình phát triển chiều cao, thường là phát triển chiều cao ban đêm á, lúc mà mình người ta nói ngủ nhiều mới cao. Ngủ nhiều mới cao. Ủa? Vậy là chị Yến dành cả đời để ngủ thì sao mà chị cao với chị? Không, chị rất ghét ngủ nhiều. Đó. Vậy là không hợp lý rồi. Chị không hợp lý nha. Giờ em chọn là buổi tối, em tin không? Không tin lắm. Em không tin chị là em sai đó. Đáp án cuối cùng là buổi sáng. Buổi sáng là thời điểm mà cơ thể sẽ cao nhất trong ngày. Tin hay không? Tin. Tin. Buổi sáng cơ thể sẽ cao nhất trong ngày là một sự lựa chọn. Chính xác. Yeah. Đúng rồi, bởi vì là ban đêm nó phát triển chiều cao mà. Thật mà. Mới sáng dậy nó sẽ cao Khi chúng ta ngủ á, thì chúng ta không bị áp lực ở các đệm xương. Các xương nó có các đốt á, có cái đệm ở giữa. Ban ngày thì chịu cái sức nén nó sẽ thấp hơn một tí. Ban đêm nằm xuống nó giãn nở và buổi sáng chưa làm gì hết, nên không bị đè nén thì mình chạy hơn một tí. Cái đó tại vì giống như cái cột sống cổ á, em có bác sĩ nói là một khi mà mình bẻ cái phần cơ cổ á, cổ mình sẽ tự động dài ra hơn bình thường chút. Thì tại vì lúc mình hoạt động á là cái cơ xương á nó sẽ bị trùng lại, nó bị căng á, nó ngắn lại. Còn sau khi bẻ nắng lại á thì người mình sẽ dài ra hơn bình thường khoảng chút xíu thôi. Như vậy là chặn đứng thành công, một dấu O dành cho Hải. Xin chọn vị trí tiếp theo. Con đường dễ đi nhất thôi, có gì đâu suy nghĩ. Dạ em sẽ chọn là chị Vũ Ca. Vũ Ca. Con lợn biển liên tục xì hơi để làm gì? Để thu hút bạn tình. Hay quá. Xì hơi là một hiện tượng đẩy áp suất từ ruột non đến ruột già tống ra ngoài với một lượng khí vừa đủ. Có khi phát ra âm thanh và có khi không. Nhưng đó cũng là một điều hơi mất lịch sự nếu phát ra âm thanh. Đó là ở con người. Thì mọi người biết con lợn biển chắc nó sẽ giống như con cá heo. Nó to, có thể nó nặng nề, nó bơi không nổi. Thì mỗi lần mà nó xì hơi để nó tống một cái lực ra để nó phụt lên trên, phụt lên trên. Tức là hỗ trợ cho việc bơi lội. Đúng. Để cho nó bơi nhanh hơn. Em nghĩ là nó như là một cái quả tiễn vậy đó. Tại vì con lợn nó mập. Thôi chị ơi, em ngồi ngay trên nè. Thiệt á. Vậy là mai mốt mà chúng ta thấy Buka đang đi bình thường mà đi nhanh xíu là do áp suất. Đó là áp suất. Một hiện tượng vật lý đó anh. Rồi. Không có gì phải mắc cỡ cả. Đúng rồi. Dạ. Xin hỏi Hạ Long. Dạ. Tin hay không? Em thấy nó hơi kỳ nên chắc em sẽ không tin nữa. Không tin. Không tin vào Buka. Và không tin là một sự lựa chọn không chính xác. Trời ơi. Là đúng hả? Là đúng. Hỗ trợ trong việc bơi. Lợn biển kiểm soát việc di chuyển của mình bằng việc liên tục xì hơi. Cấu trúc ruột phức tạp của lợn biển có khả năng giữ hơi đặc biệt. Khi muốn chìm sâu, chúng chỉ việc tăng không khí trong ruột. Khi muốn nổi thì dồn không khí qua hậu môn, tạo thành một áp lực đẩy cơ thể lên cao. Ôi, em tin. Hay quá. Em tính làm cho mọi người vui thôi, không ngờ là nó thiệt à. Thiệt á. Một dấu O thuộc về Hải. Xin lỗi em.
Kết thúc trận đấu, bạn Việt chọn Thêm một chữ O và anh Khoa là cháu thắng luôn rồi đúng không ạ? Mạc Văn Khoa. Yeah. Đấy. Đúng rồi. Ba đời bán dao gặp ba đời bán bún đậu. Đàn ông Scotland mặc váy để làm gì? Sao lại cho em câu hỏi về đàn ông mặc váy nhỉ? Nhưng mà câu này thì anh biết. À thế à? Dạ. Để đi vệ sinh dễ hơn. Cái gì Làm vậy? tóc rồi nè. Hợp lý chứ hả? Bây giờ có một cuộc thi đi. Một cuộc thi đi vệ sinh đi. Giữa một người mặc quần. Ai mà có cuộc thi đi vệ sinh? Nhưng mà em đang giả sử giữa một người mặc quần và người mặc váy. Người mặc váy lúc nào cũng đi nhanh hơn. Đúng rồi, tém rồi cái Bởi này vì đi. là bên Scotland á, bên đó là người ta quan trọng thời gian lắm. Thời gian giống như là vàng là bạc á. Mỗi một phút giây trôi qua đối với họ quý lắm. Bởi vậy nếu em cứ để ý nha, đồng hồ bên Scotland rất đắt luôn. Bởi vì người ta quan trọng thời gian. Em đã từng mua đồng hồ Scotland bao giờ chưa? Em có giàu như bún đậu anh đâu mua được Scotland. À vậy hả? Đó chỉ là dành cho những người thật yếu thôi. Còn cái câu trả lời chính xác nhất á, người ta mặc váy để tăng thêm cái sự nam tính. Ấy anh nói mà Điện nó còn đồng ý mà. Nói lại 2-3. Đàn ông mặc váy để tăng thêm cái sự nam tính. Mạnh mẽ. Đó là câu trả lời cuối cùng của nhà anh ba đời bán bún đậu. Ba đời bán dao nghĩ sao? Để đi vệ sinh dễ hơn. Cái gì Làm vậy? tóc rồi nè. Hợp lý chứ hả? Đó chỉ là dành cho những người thật yếu thôi. Còn cái câu trả lời chính xác nhất á, để tăng thêm cái sự nam tính. Ấy anh nói mà Điện nó còn đồng ý mà. Đó là câu trả lời cuối cùng của nhà anh ba đời bán bún đậu. Ba đời bán dao nghĩ sao? Tin hả? Tin Mạc Văn Khoa rằng là mặc váy ở Scotland là tăng độ nam tính dành cho đàn ông. Đó là một sự lựa chọn chính xác. Hay. Váy kilt thường chỉ được mặc vào những dịp đặc biệt như đám cưới, lễ hội hay diễu hành đi lễ nhà thờ. Đối với người Scotland, kilt là biểu tượng cho nam tính và tinh thần chiến binh. Tất cả đều thể hiện sự trân trọng và niềm kiêu hãnh của người Scotland. Như vậy là Duy Hải sẽ vào vòng cuối cùng. Hạ Long sẽ dừng lại ở đây và mang về phần thưởng của chương trình là 6 triệu đồng. Có ý kiến gì muốn nói với các anh chị không? Dạ thật sự ngày hôm nay được gặp tất cả các anh chị cũng như chú Trường Giang là con đã vui lắm rồi ạ. Vui rồi đúng không? Dạ. Có buồn phiền hận giận gì ai không? Em cũng thích ai không? Dạ em thích hết ạ. Dạ, cảm ơn em. Vậy cho 6 triệu đi à, được không ạ? Cho 6 triệu đi à, được không ạ? Anh làm giỡn thôi chứ không có xin gì đâu. Anh có tiền lắm, livestream lần cả 100 triệu mà. Wow. Thì cảm ơn Hạ Long đến với chương trình và chúc cho cái việc học của mình nó sẽ có nhiều cái thuận lợi ha. Dạ rồi, cảm Xin ơn chào chú và hẹn gặp ạ. lại. Tạm biệt em. Thưa quý vị, Duy Hải là người cuối cùng bước vào vòng đặc biệt và hiện tại trong tay có 8 triệu đồng tiền thưởng từ chương trình. Sau khi mình trả lời đúng câu hỏi, may mắn ở trong phong bì đó có bao nhiêu tiền thì mình được lãnh bấy nhiêu tiền cộng thêm vào. Đơn giản vậy thôi. Hãy chọn một vị trí. Cháu chọn chị Buka. Tại sao? Tại chị rất đẹp. Nếu mà chọn bởi vì đẹp thì chắc số nào em cũng được chọn. Bỏ qua nhé. Câu hỏi dành cho Buka. Trong bộ phim Đất Phương Nam, Trời ơi. mở đầu phim là cảnh cậu bé An làm gì trong đêm? Trời ơi. Mở đầu phim nha. Bộ Mở phim đầu Đất phim. Phương Nam là bộ phim em coi khoảng gần 10 lần. Ghê vậy. Em rất là thích. Hát rồi, nhắn ai đi Nhưng về, mà- 2, 3, nhắn ai đi về. Nhắn ai đi về Miền đất phương Nam. miền đất phương Nam. Trời xanh mây trắng, Em hát vậy mọi người biết tông nào hỗ Trời trợ xanh em. mây trắng, soi dòng cửu Long Giang, soi dòng cửu Long Giang, mênh mông rừng tràm. mênh mông rừng tràm. Qua đây bạc ngàn dừa xanh. Bạc ngàn dừa xanh. Rồi tới đó được rồi. Yeah. Từng Thằng bé nó đang hâm mộ về cái độ đẹp của mình. Xin lỗi. Nhưng mà bây giờ nó rút tóc, nó rút mồ hôi rồi.
Thật ra là cái phim này chị coi gần 10 lần rồi. Nhưng cái đoạn đầu á làm gì, bé An làm gì chị không nhớ. Bé An Trời ơi. Bé An bú á, sữa mẹ. chị Bé nghĩ An đang trăn trâu. chị nghĩ là bé An sẽ ngồi ăn xôi ăn gà cơm với mẹ. Tại vì bé An á trong bộ phim là bé An lúc nào cũng nhớ về mẹ, luôn nhớ về mẹ. Và hình bóng mẹ mặc bộ bà ba trắng lúc nào cũng hiện về với bé An hết. Cho nên là chị nghĩ đầu phim thì phải là cái cảnh là bé An ngồi với mẹ ăn cơm. Rồi mẹ cho sợi dây chuyền. Đúng rồi. Để đi tìm cha. Đây là sợi dây chuyền của cha con. Con hãy lấy sợi dây chuyền này mà đi tìm cha con. Không phải đâu. Không phải hả? Không, tại vì Chứ cái là sợi gì? dây chuyền đó là mẹ bé An á là đi xin thầy. Tại hồi xưa cảnh đầu á là bé An còn nhỏ, đáy dầm, xong mẹ với bé An xin sợi dây chuyền đeo vô để là cho bé An ngoan ngoãn thôi. Đúng rồi, đái dầm, em nghĩ là đái dầm. Em có coi cái phim đó không? Cái phim đó nó có bài hát về cái cậu bé nó đi lạc luôn á. Bài gì ạ? Này hỡi chú chim non đang bay giữa trời bão tố. Rồi, được rồi, đáp án cuối cùng là Ngồi ăn cơm với mẹ. ăn cơm với mẹ. Xin hỏi tin hay không? Tin hay không tin? Cháu tin chị Buka. Đi. Gia đình em tin chị rồi đấy. Xin. Tin Buka. Nhà em 3 đời bán giao. Chứ Dạ. nhà chị 3 đời của phim Đất Phương Nam. 3 đời của phim Đất Phương Nam. Dạ. Mở đầu phim là cảnh bé An ngồi ăn cơm với mẹ, là lựa chọn của Buka và Duy Hải tin. Và sự lựa chọn này Anh ơi em đổi đáp án. em muốn đổi thì mời đổi. Đầu cảnh là bé An đang đi tìm cha. Đi tìm cha. Xin hỏi tin hay không? Cái đoạn đầu á làm gì, bé An làm gì chị không nhớ. Chị nghĩ là bé An sẽ ngồi ăn xôi ăn gà cơm với mẹ. Rồi, được rồi, đáp án cuối cùng là Ngồi ăn cơm với mẹ. xin hỏi tin hay không? Cháu tin chị Buka. Đi. Gia đình em tin chị rồi đấy. Anh ơi em đổi đáp án. Em muốn đổi thì mời đổi. Đầu cảnh là bé An đang đi tìm cha. Đi tìm cha. Xin hỏi tin hay không? Không tin quá. Không tin quá. Ôi chết rồi. Ôi chết rồi. Tại vì Tự xuống lụm lẹ. Đi xuống lụm. Đi xuống lộn đó. Mình dữ à. Thôi được rồi, để em lượm cho. Dữ thiệt á. tại vì mở bài hát ra là này hỡi chú chim non đang bay giữa trời bão tố. Xin phép đừng hát nữa. Được rồi. Là có nghĩa là cái cảnh bé An đang quẩy cái tay nải đi Đâu có. Bé An đang bay. Đó là trailer, đó là Rồi, lựa chọn cuối cùng là đi tìm cha. đi tìm cha. Tin hay không? Tin hay không tin nói một lời. Tin. Tin. Rồi, ok. Chốt. Đây là một sự lựa chọn. Không chính xác. Chú đã đi tìm cha. Nghệ sĩ ai biết cảnh đầu là làm gì? Mơ thấy mẹ hả? Mơ thấy cha. Đúng rồi. Đúng rồi. Đêm nằm mơ gặp mẹ, chú đã đi tìm cha. Đúng rồi. Tức quá giờ phải coi lại quá. Và như vậy thì chúng ta vụt Khó quá. mất cái giá trị tiền thưởng nằm trong phong bì của Buka. Còn 8 triệu chúng ta vẫn có. Bây giờ nhiêu mở giờ tất cả Buka? phong bì. Mở xem nào. Tại cái bộ phim này lâu đời rồi. Côi. 10 triệu ST đang giữ. Hải chỉ mang về được 8 triệu thôi. Có muốn nói gì với các anh chị không? Với quý vị khán giả không? Dạ có chứ ạ. Dạ em cảm ơn tất cả các anh chị ạ. Có giận gì không? Có chứ ạ. Có à? Không giận ạ. Không giận ạ, nhưng mà em xin cảm ơn anh chị rất nhiều. Ok, Hải quay xe. Cảm ơn em, Hải quay xe. Nếu quý vị cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút tối chủ nhật hàng tuần trên HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện. Xin chào và hẹn gặp lại.
Nếu anh em gần xa có dịp thì ghé ủng hộ bún đậu của Khoa. Chọn cho mình một bàn thật chất, order 5 phút. Bún đậu có nha, thơm ngon, bổ rẻ, không gian mát mẻ, nhân viên vui vẻ tuyệt vời lắm đó nha. Bún đậu Mạc Văn Khoa, bún đậu Mạc Văn Khoa, bún đậu Mạc Văn Khoa. Dạ hết ạ. Cô có sai á, cô vẫn bù đắp cho con, cô tặng con cái bông tai kim cương. Không chính xác. Trời ơi. Hầu hết những cô gái có người yêu trẻ là do tính tình không tốt, đúng hay không? Đây là một câu hỏi hả anh?